Em không đi đâu nha anh. Em có cam đây này. Em đứng yên tại chỗ. Anh xem lại đi. Em có cam hành trình đây này. Anh đi anh ốp quá bên này em đây. Đấy, chẳng thà anh nói thế được. Em có cam. Em không hề di chuyển luôn. Em có cam hành trình luôn.